mừng các bạn đã quay trở lại với cái channel của mình. Thì trong cái video clip ngày hôm nay mình sẽ tiến hành mở hộp cũng như là giới thiệu đến các bạn một cái chiếc BlackBerry hết sức đặc biệt. Đây là con BlackBerry mà mình đã săn từ rất là lâu rồi và mình đã từng hụt một lần rồi, thì bây giờ là nó không thể nào hụt nữa. Thì nói tới đây thì nhiều anh em biết mình thì cũng sẽ biết được đó là cái chiếc BlackBerry nào, và để không làm mất thời gian các bạn nữa thì mình sẽ tiến hành giới thiệu ngay. Và đây gần như là cái chiếc BlackBerry rất là hiếm tại thời điểm hiện tại ở Việt Nam mà ít có ai có. Thì tại sao mình lại nói như vậy thì mình sẽ giới thiệu các bạn ngay. Đây chính là cái chiếc BlackBerry 5810 của nhà mạng Rogers AT&T như bạn nói. Và nó đặc biệt ở chỗ nào và tại sao mình nói là ở Việt Nam hiếm có người có? Bởi vì cái chiếc BlackBerry 5810 Rogers AT&T của mình full box và nó vẫn còn cái chiếc áo hộp như bạn thấy đây. Chiếc áo hộp rất là đẹp. Thì đây là một trong những cái phần giá trị nhất đối với những cái dòng BlackBerry do nhà mạng Rogers hay là Rogers AT&T phân phối, rất là đẹp ở đây. Và gần như là mình chỉ thấy cái chiếc áo hộp này qua hình ảnh thôi chứ mình chưa bao giờ thấy ở ngoài đời thiệt. Và hôm nay thì mình có dịp trên tay và cũng như là sở hữu cái chiếc BlackBerry 5810 Rogers AT&T này vẫn còn nguyên cái chiếc áo hộp. Đó là lý do tại sao mình rất là hưng phấn và phấn khích. Và hửi mùi của nó còn rất là mới, mùi của BlackBerry, mùi của thời gian, mùi của Rogers AT&T, mọi thứ đều rất là hoàn hảo. Thì mình sẽ để cái chiếc áo hộp qua đây và mình sẽ giới thiệu với bạn cái chiếc BlackBerry 5810. Thì về cơ bản cái chiếc BlackBerry 5810 Rogers AT&T này có cái hộp cũng như là cái đóng gói giống với những cái dòng 5810 trước đây, cũng như là của những nhà mạng khác chẳng hạn như là 5810 AT&T, và cũng giống như những cái dòng BlackBerry 5820 nó có chiếc hộp màu vàng với tông màu chủ đạo mà ở nửa bên đây và màu đen ở đây. Và cái chiếc BlackBerry 5810 cũng như 5820 được trưng bày ở phần góc này. Tuy nhiên 5810 hay 5820 thì nó phân biệt nhau ở cái nút màu vàng ở đây, nhìn rất là dễ biết. 5810 thì nó sẽ là màu vàng, 5820 nó sẽ là màu đen. Đấy, như mình thấy thì để không làm mất thời gian các bạn, như mình nói rất nhiều rồi thì mình sẽ mở hộp ra, bởi vì mình rất là phấn khích cho nên mình nói hơi quá đà. Thì đây như bạn thấy là như thường lại một cái chiếc BlackBerry 5810 hay là 5820 hay là những chiếc BlackBerry khác thì nó sẽ bao gồm một cái tập sách hướng dẫn ở đây rất là hoành tráng. Đối với 5810 Rogers AT&T thì mình sẽ đi vào cụ thể của nó xem coi là cái thành phần của nó bao gồm những cái gì. Và chắc chắn rồi, đây là một chiếc bột mũ. Rồi, ok, chúng ta có một cái sim còn nguyên kit của Rogers AT&T như bạn thấy ở đây, rất là quý và rất là độc đáo. Đấy, rất là đáng và có giá trị sưu tầm rất là cao. Chúng ta có một cái tập sách hướng dẫn về cái dịch vụ GSM cả bằng tiếng Pháp cũng như là bằng tiếng Anh ở đây, một cặp. Rồi, một cái Quick Reference giống như những cái dòng 5810, 5820 khác. Một cái warning về cái việc sử dụng adapter cũng như là docking rattle hay là còn gọi là cái dock để sạc cho BlackBerry 5810. Những cái sách hướng dẫn sử dụng, những cái miếng giấy cung cấp thông tin hướng dẫn sử dụng khác của nhà mạng Rogers AT&T, cũng như là một cái đĩa để cài BDM màu vàng rất là đẹp còn nguyên siêu, cũng như là một cái cuốn sách màu vàng ở đây, màu vàng rất là rực rỡ. Đấy, đây là một trong những cái chiếc BlackBerry phải nói là rất là hiếm, cũng như là hiếm về cái khả năng tìm kiếm cũng như là hiếm về cả nhà mạng. Bởi vì như bạn biết là Rogers với AT&T chỉ hợp tác với nhau trong một thời gian ngắn và sản xuất ra một số dòng chẳng hạn như là 6280, 7280, 6210 vân vân và 5810. Thì sau đó họ không hợp tác nữa và tách với nhau ra. Đó là lý do tại sao mà nhà mạng Rogers AT&T nó hiếm là như vậy. Đấy. Rồi, trong hộp thì ngoài cái tập sách hướng dẫn thì chúng ta còn có một cái adapter giống như 5820, một cái docking rattle hay còn gọi là cái dock sạc ở đây rất đặc biệt, cũng như là một cái tai nghe một bên để cắm vào nghe gọi. Thì như bạn biết là 5810 hay 5820 đều là những cái chiếc BlackBerry đầu tiên có khả năng nghe gọi của BlackBerry. Tuy nhiên thì 5810 được thiết kế riêng cho thị trường Bắc Mỹ, do đó tại sao bạn không thể sử dụng cái chiếc BlackBerry 5810 mà nghe gọi ở Việt Nam? Bởi vì băng tần Việt Nam nó không hỗ trợ. Thì về cái thông số cụ thể thì mình cũng không nắm rõ. Tuy nhiên thì bạn có thể tìm trên Google rất là nhanh và rất là đầy đủ về cái việc băng tần này. Rồi, và cuối cùng đó là cái chiếc BlackBerry 5810 cùng cái holster nhựa ở đây, nhìn rất là đẹp. Tuy máy không còn siêu màng nữa, tuy nhiên đến thời điểm hiện tại để có một cái chiếc BlackBerry 5810 nhà mạng kép Rogers AT&T vẫn còn nguyên áo hộp ở tình trạng như thế này
gần như là line new thì đó là quá đủ đối với mình không cần siêu màn hay siêu mic gì nữa. Nhưng mà thấy là logo Rode AT&T rất là đẹp ở đây, máy có viền màn hình, cũng như là mọi thứ. Còn dạng line new không có tì vết, logo của Rode AT&T ở mặt lưng cũng rất là đẹp, và tất nhiên là mọi thông số của máy sẽ trùng với mọi thông số trên hộp. Như vậy thì nó mới có giá trị về mặt sưu tầm. Nếu mà nó không trùng thì xem như cũng gần như là một cái chiếc máy trần rồi đó. Nhưng như bạn thấy là cái hộp, cái khai định của cái chiếc BlackBerry 5810 nó cũng khác hẳn hoàn toàn so với khai định của BlackBerry 5820. Đối với những cái chiếc 5820 thì khai định này có màu sẫm hơn, màu đen sẫm, màu dạng đen nâu, đen sẫm đó, nó không giống như 5810. Đối với 5810 thì nó là một cái khai màu trắng rất là sang trọng khi đi với cái tông màu chủ đạo màu vàng của Rode AT&T đấy. Thì hôm nay mình rất là vui, mình cảm thấy rất là hạnh phúc khi mình được hand on, mình được trên tay cái chiếc BlackBerry 5810 của nhà mạng AT&T. Thực ra mình cũng đã có máy trần rồi, tuy nhiên mình vẫn muốn tìm được một cái chiếc máy full box, và đặc biệt là vẫn còn cái chiếc áo hộp, thì đó là niềm hạnh phúc. Và mình nghĩ là đối với anh em nào chơi BB thì cũng vậy, khi tìm được một con máy ưng ý, một cái chiếc máy mà đã từ rất là lâu rồi không tìm được, thì đến hôm nay bạn có cơ hội sở hữu thì bạn sẽ cảm thấy được là cái cảm xúc nó như thế nào. Thì như đã hứa, mình đã làm một cái video clip trên tay cũng như là giới thiệu cho các bạn một cái chiếc BlackBerry rất là đặc biệt ở Việt Nam. Đặc biệt vì nó còn áo hộp, mọi thứ mới cứng, rất là hấp dẫn, rất là đẹp, mọi thứ rất là hoàn hảo. Thì cảm ơn các bạn trong thời gian qua đã ủng hộ cái kênh YouTube của mình. Thì nếu các bạn thấy cái video này hay thì các bạn có thể cho mình một like, cũng như là ai chưa subscribe thì có thể subscribe để ủng hộ kênh YouTube của mình, cài bell hộ cho kênh YouTube của mình. Thì sự ủng hộ của bạn là động lực để cho mình tìm kiếm những cái chiếc BlackBerry mới hơn, cũng như là có nhiều nội dung hấp dẫn và có giá trị hơn để quay video và gửi đến các bạn. Thì bây giờ cũng đã tối rồi, cũng hơn là 8:30 rồi, thì mình phải về để còn ăn uống ngủ nghỉ nữa. Thì cảm ơn các bạn, như bạn biết là cảm ơn rất nhiều rồi. Thì chúc bạn có một đêm ngon giấc thật là tuyệt vời. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.